11 ngôi nhà dị nhất thế giới, từ nhà trong thùng rác đến khách sạn chó khổng lồ. Bạn đã bao giờ tưởng tượng một ngôi nhà có thể nằm trong thùng rác, trong hang đá hay thậm chí có hình một chú chó khổng lồ chưa? Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng những công trình như vậy thực sự tồn tại ngoài đời. Trên khắp thế giới, nhiều kiến trúc sư và những người yêu sáng tạo đã thử nghiệm những cách xây nhà hoàn toàn khác biệt. Có căn nhà nhỏ hơn cả chỗ đậu xe, có nơi lại được khoét sâu vào núi đá hoặc dựng lên từ container cũ. Điều khiến những ngôi nhà này trở nên đặc biệt không chỉ là hình dáng lạ mắt, phía sau đó còn là những ý tưởng về lối sống mới, tối giản hơn, linh hoạt hơn và đôi khi còn thân thiện với môi trường. Và biết đâu sau khi xem xong, bạn sẽ bắt đầu nhìn ngôi nhà theo một cách hoàn toàn khác. Ngôi nhà nhỏ nhất thế giới. Bạn có tin rằng một ngôi nhà hoàn chỉnh có thể nhỏ hơn một chỗ đậu xe? Nghe có vẻ khó tin, nhưng đó lại là lựa chọn sống thật của một người đàn ông tên Glenn. Thay vì theo đuổi những ngôi nhà rộng lớn và đầy tiện nghi, anh lại chọn một không gian cực kỳ tối giản, chỉ khoảng 2,5 mét vuông. Thoạt nhìn, căn nhà này giống như một chiếc hộp nhỏ đặt trên bánh xe, nhưng khi quan sát kỹ, bạn sẽ phát hiện bên trong có đủ những thứ cần thiết cho cuộc sống hàng ngày. Một bồn rửa nhỏ gọn, một bếp ga mini và cả hệ thống thoát nước được thiết kế hợp lý. Không gian rất hạn chế, nên mọi chi tiết đều phải tính toán cẩn thận để tận dụng từng cm. Điều khiến căn nhà trở nên thú vị không chỉ là kích thước của nó, mà còn là triết lý sống phía sau. Glenn muốn tự do di chuyển và không bị ràng buộc bởi một địa điểm cố định. Chỉ cần đặt ngôi nhà này vào một chiếc xe tải nhỏ hoặc xe van, anh có thể mang cả tổ ấm của mình đến bất kỳ nơi nào trong vài giờ. Để tăng tính bền vững, ngôi nhà còn được trang bị một tua bin gió nhỏ tạo điện và hệ thống thu gom nước thải để tái sử dụng cho việc tưới cây. Ngay cả khu vực vệ sinh cũng được thiết kế cực kỳ tối giản, với một cơ chế che đậy thông minh giúp tiết kiệm không gian. Có thể với nhiều người, sống trong một không gian nhỏ như vậy là điều khó tưởng tượng, nhưng với Glenn, đó lại là cách để sống nhẹ nhàng hơn, linh hoạt hơn và gần gũi với môi trường. Và đôi khi, chính những không gian nhỏ bé lại mở ra một cách nhìn hoàn toàn mới về tự do. Ngôi nhà trong thùng rác. Nghe đến việc sống trong một thùng rác, nhiều người sẽ lập tức nghĩ đó là điều khó chấp nhận. Không gian chật hẹp, hình ảnh có phần u ám. Nhưng đôi khi, chính những ý tưởng tưởng chừng kỳ lạ lại khiến chúng ta phải suy nghĩ lại về cách con người định nghĩa một ngôi nhà. Công trình đặc biệt này được gọi là Dumpster Project. Nó được thiết kế bởi Jeff Wilson, một giáo sư tại Houston Theologian University ở Austin. Mục tiêu của ông không phải gây sốc, mà là thử nghiệm một cách sống tối giản và bền vững hơn. Bên ngoài, công trình trông giống một thùng container màu xanh khá bình thường, nhưng bên trong lại được bố trí rất thông minh. Diện tích chỉ khoảng 3 mét vuông, song không gian được sắp xếp theo kiểu mô-đun để tận dụng từng cm. Ở đây có một chiếc giường nhỏ gọn, kệ lưu trữ, tủ lạnh mini và cả khu vực làm việc. Không gian còn được trang bị vòi sen, bồn cầu và thậm chí một chiếc máy giặt cỡ nhỏ. Mọi thiết bị đều được lựa chọn để tiết kiệm điện và giảm tiêu thụ tài nguyên. Điều khiến nhiều người bất ngờ là người sống trong không gian đặc biệt này không phải để gây chú ý, mà để chứng minh một ý tưởng, chúng ta có thể sống thoải mái hơn với ít đồ đạc hơn. Thí nghiệm này cũng đặt ra một câu hỏi thú vị. Khi diện tích không còn là yếu tố quyết định, điều gì thực sự tạo nên cảm giác nhà? Có lẽ đó không phải là kích thước, mà là cách con người thiết kế cuộc sống của mình. Chiếc hộp dưới gầm cầu. Một chàng trai đã tạo ra ý tưởng khiến nhiều người phải thay đổi suy nghĩ rằng chỉ những người vô gia cư mới sống dưới gầm cầu. Anh thiết kế một chiếc hộp sinh hoạt có thể trượt dọc theo các gầm cầu. Chỉ cần dùng tay kéo, toàn bộ không gian nhỏ này sẽ di chuyển từ gầm bê tông này sang gầm khác. Ở phía đối diện, một chiếc bàn và ghế treo lơ lửng được bố trí khớp với nhau như những mảnh ghép, tạo thành một góc sinh hoạt độc đáo giữa không trung. Không gian này tuy cực kỳ nhỏ gọn nhưng lại đủ để ngồi nghỉ, đọc sách hoặc tận hưởng sự yên tĩnh. Dĩ nhiên, đây không phải là một ngôi nhà đầy đủ tiện nghi, bạn vẫn cần nơi khác để tắm rửa, nấu ăn hay sử dụng nhà vệ sinh. Nhưng mục đích của chiếc hộp này không phải để ở lâu dài. Nó giống như một chốn ẩn náu bí mật giữa thành phố đông đúc, nơi bạn có thể tạm rời xa sự ồn ào và tìm lại sự tĩnh lặng mà hầu như không ai có thể tìm thấy. Khách sạn hình chú chó Beagle. Bạn có tưởng tượng mình sẽ ngủ qua đêm bên trong một chú chó khổng lồ không? Nghe có vẻ như một ý tưởng kỳ quặc, nhưng trên thực tế lại có một khách sạn độc đáo như vậy tồn tại. Và điều bất ngờ là rất nhiều du khách từ khắp nơi trên thế giới đã tìm đến chỉ để trải nghiệm cảm giác đặc biệt này. Công trình này được thiết kế bởi hai nghệ sĩ Dennis Sullivan và Francis Conklin.
Họ biến niềm yêu thích dành cho loài chó thành một tác phẩm kiến trúc khổng lồ. Kết quả là một khách sạn hình chú chó Beagle cao khoảng 9 mét, nổi bật giữa không gian đồng cỏ rộng lớn. Nhìn từ xa, tòa nhà trông giống hệt một chú chó đang nằm nghỉ, với chiếc đuôi dựng lên và đôi tai dài đặc trưng của giống Beagle. Bên trong bụng của chú chó là không gian lưu trú nhỏ nhưng ấm cúng. Nội thất được thiết kế theo phong cách thân thiện, với nhiều chi tiết trang trí liên quan đến loài chó. Du khách không chỉ đến đây để ngủ một đêm, mà còn để tận hưởng cảm giác bước vào một tác phẩm nghệ thuật sống động. Điều thú vị là nơi này không chỉ là khách sạn, chủ sở hữu còn trưng bày nhiều tác phẩm điêu khắc và đồ thủ công lấy cảm hứng từ chó. Du khách có thể tham quan triển lãm nhỏ, tìm hiểu câu chuyện sáng tạo phía sau công trình và mua những món quà lưu niệm thủ công độc đáo. Mức giá lưu trú khá hợp lý, nhưng trải nghiệm thì lại rất khác biệt, bởi đôi khi chính những ý tưởng tưởng chừng kỳ lạ lại tạo nên những điểm đến đáng nhớ nhất. Và khách sạn chú chó Beagle này là minh chứng rằng sự sáng tạo có thể biến một công trình đơn giản thành biểu tượng du lịch độc đáo. Nhà kho nghệ thuật và chú lợn Picasso. Bạn có sẵn sàng ngủ qua đêm trong một nhà kho giữa trang trại không? Nghe qua có vẻ đơn giản. Nhưng đôi khi, phía sau cánh cửa gỗ mộc mạc ấy lại là một trải nghiệm khiến nhiều người bất ngờ. Tại một trang trại nghệ thuật ở France, tồn tại một nhà kho đặc biệt mang tên Farm Sanctuary. Bên ngoài, nó trông giống một nhà kho truyền thống, nhưng bên trong lại được thiết kế như một không gian nghỉ dưỡng ấm cúng. Trần gỗ cao, cửa kính lớn và lò sưởi tạo cảm giác gần gũi với thiên nhiên xung quanh. Điều khiến nơi này trở nên nổi tiếng không chỉ là kiến trúc, trang trại còn là nhà của một nghệ sĩ rất đặc biệt, đó là chú lợn mang tên Picasso. Picasso được cứu khỏi một trang trại công nghiệp khi còn nhỏ. Sau đó, những người chăm sóc phát hiện nó có khả năng vẽ tranh bằng cách cầm cọ trong miệng. Ban đầu chỉ là thử nghiệm vui, nhưng dần dần, các bức tranh của chú lợn này bắt đầu thu hút sự chú ý của giới sưu tầm nghệ thuật. Ngày nay, nhiều tác phẩm của Picasso đã được bán cho người yêu nghệ thuật ở nhiều quốc gia. Số tiền thu được thường được dùng để hỗ trợ hoạt động bảo vệ động vật và duy trì trang trại. Du khách khi lưu trú tại nhà kho nghệ thuật này có thể tham quan khu trưng bày tranh. Họ cũng có thể tận mắt nhìn thấy quá trình sáng tác của nghệ sĩ bốn chân đặc biệt này. Câu chuyện nhỏ ấy khiến nhiều người nhận ra một điều thú vị. Đôi khi nghệ thuật không chỉ đến từ phòng triển lãm sang trọng. Nó có thể xuất hiện ở những nơi giản dị nhất. Và đôi khi, người tạo ra nó lại là một sinh vật mà chúng ta không hề ngờ tới. Ngôi nhà thép, Texas. Từ trên cao nhìn xuống, công trình này trông giống một căn cứ quân sự bí mật hoặc thậm chí là tàu vũ trụ của người ngoài hành tinh. Những khối kim loại uốn cong kỳ lạ khiến bất kỳ ai lần đầu nhìn thấy cũng phải dừng lại vài giây để tự hỏi, đây thật sự là một ngôi nhà sao? Công trình độc đáo này nằm gần Tension Canyon và được gọi là Steinhaus. Tác giả của nó là nghệ sĩ điêu khắc người Mỹ Robert Bruno, một người có niềm đam mê đặc biệt với kim loại và kiến trúc phi truyền thống. Năm 1974, Bruno bắt đầu xây dựng ngôi nhà mơ ước của mình trên sườn đồi nhìn ra thung lũng. Điều đáng kinh ngạc là ông tự tay thiết kế và chế tác phần lớn cấu trúc. Quá trình này kéo dài gần 30 năm, biến công trình trở thành một trong những dự án nhà ở cá nhân kỳ lạ nhất nước Mỹ. Toàn bộ ngôi nhà được tạo nên từ khoảng 110 tấn thép với diện tích khoảng 250 m². Các bức tường kim loại được uốn cong tự do, tạo nên hình dạng giống sinh vật khổng lồ hoặc một tác phẩm nghệ thuật hiện đại hơn là một ngôi nhà truyền thống. Bên trong, không gian rộng rãi và có tầm nhìn đẹp ra vùng đồi xung quanh. Ánh sáng tự nhiên chiếu qua những cửa sổ tròn lớn, tạo cảm giác vừa bí ẩn vừa ấm cúng. Dù chủ nhân ban đầu không sống ở đây lâu, công trình vẫn trở thành địa điểm thu hút du khách và người yêu kiến trúc độc đáo. Và nếu có cơ hội, bạn có dám ở thử một đêm trong ngôi nhà thép nặng hơn 100 tấn này không? Ngôi nhà trong hang động. Bạn đã bao giờ tưởng tượng mình sống trong một hang động chưa? Không phải kiểu hang tối tăm của thời tiền sử, mà là một ngôi nhà hiện đại nằm sâu trong lòng đá. Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng với Angelo Mastropietro đến từ Vương quốc Anh, đó lại là giấc mơ có thật. Nhiều năm trước, Angelo phát hiện ra một hang đá bỏ hoang ở vùng nông thôn nước Anh. Thay vì xây nhà theo cách thông thường, anh quyết định làm điều mà ít ai dám thử. Anh đầu tư khoảng 230.000 bảng Anh và dành rất nhiều thời gian để cải tạo toàn bộ hang động thành một không gian sống tiện nghi. Điều khiến nhiều người bất ngờ là nội thất bên trong hoàn toàn không thô sơ. Ngôi nhà được trang bị điện, hệ thống sưởi ấm, ánh sáng và cả internet không dây. Những bức tường đá tự nhiên được giữ lại, nhưng được xử lý và thiết kế lại để tạo cảm giác ấm áp và hiện đại. Angelo còn mở các khoảng tường làm cửa sổ, giúp ánh sáng tự nhiên chiếu vào bên trong hang. Không gian sống vì thế trở nên độc đáo. Bên ngoài là lớp đá hàng triệu năm tuổi,
nhưng bên trong lại giống một căn hộ hiện đại ẩn mình giữa thiên nhiên. Điều thú vị là lựa chọn này không chỉ vì sự khác biệt. Sống trong hang động giúp giữ nhiệt ổn định quanh năm, mát mẻ vào mùa hè và ấm áp vào mùa đông. Đồng thời, nó cũng giảm tác động đến cảnh quan xung quanh. Câu chuyện của Angelo khiến nhiều người nhận ra một điều thú vị. Đôi khi, những ý tưởng tưởng như kỳ lạ lại mở ra một cách sống mới gần gũi thiên nhiên hơn, sáng tạo hơn và bền vững hơn. Và biết đâu sau khi nhìn thấy ngôi nhà này, bạn cũng sẽ bắt đầu nghĩ khác về khái niệm nhà ở. Lều thế hệ mới. Khi nghe đến từ lều, nhiều người lập tức nghĩ đến những chuyến cắm trại tạm bợ giữa rừng. Gió mạnh một chút là phải lo buộc lại dây. Mưa lớn thì sợ nước tràn vào bên trong. Nhưng công nghệ xây dựng hiện đại đang khiến khái niệm về lều thay đổi hoàn toàn. Một ví dụ nổi bật là hệ thống lều bê tông bơm hơi do Concrete Canvas phát triển, thường được gọi là Concrete Canvas Shelter. Thoạt nhìn, nó giống một chiếc lều quân sự bình thường, nhưng bên trong lớp vải đặc biệt lại chứa hỗn hợp xi măng khô. Khi được bơm căng bằng không khí và phun nước lên bề mặt, vật liệu này bắt đầu phản ứng và dần cứng lại. Quá trình dựng lều khá đơn giản. Trước tiên, cấu trúc được bơm phồng bằng máy thổi khí. Sau đó, nước được phun đều lên toàn bộ lớp vải bê tông. Chỉ sau khoảng 24 giờ, lớp vật liệu này sẽ hóa cứng, tạo thành một mái vòm bê tông chắc chắn. Kết quả là một nơi trú ẩn có thể tồn tại nhiều năm, thậm chí chịu được gió mạnh và điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Tuổi thọ thiết kế của cấu trúc này có thể lên đến khoảng 1 thập kỷ nếu được sử dụng đúng cách. Công nghệ này đang được thử nghiệm trong nhiều lĩnh vực, từ nhà tạm cho khu vực thiên tai, trạm nghiên cứu ở vùng hẻo lánh, cho đến các cơ sở quân sự dã chiến. Điểm mạnh lớn nhất của nó là tốc độ triển khai nhanh và cần rất ít nhân lực. Ý tưởng rất đơn giản nhưng lại gợi ra một câu hỏi thú vị. Trong tương lai, liệu những chiếc lều như thế này có thể trở thành một dạng nhà ở linh hoạt cho những vùng khắc nghiệt trên thế giới? Căn hộ trong container, Nam Phi. Khi nghe đến nhà làm từ container, nhiều người thường nghĩ đến một không gian chật chội và tạm bợ, nhưng thực tế lại hoàn toàn khác. Với thiết kế thông minh, một chiếc container cũ có thể biến thành một căn hộ hiện đại và đầy đủ tiện nghi. Tại Johannesburg, Nam Phi, một số container vận chuyển hàng hóa đã được cải tạo thành những căn hộ nhỏ dành cho khách du lịch và cư dân trẻ. Diện tích chỉ khoảng 32 m², nhưng cách bố trí bên trong khiến nhiều người bất ngờ. Không gian được chia thành 2 phòng ngủ nhỏ, khu bếp gọn gàng và khu sinh hoạt chung. Mọi chi tiết đều được tính toán kỹ để tiết kiệm diện tích. Thậm chí, cầu thang còn được giấu khéo léo bên trong tủ quần áo. Những cửa sổ lớn giúp căn phòng luôn tràn ngập ánh sáng tự nhiên, khiến không gian nhỏ trở nên rộng rãi và dễ chịu hơn. Những dự án như vậy không chỉ mang tính sáng tạo, mà còn góp phần giải quyết vấn đề nhà ở tại các thành phố đông dân. Container cũ được tái sử dụng, giảm chi phí xây dựng và hạn chế lãng phí vật liệu. Từ bên ngoài, những khối kim loại màu xanh có thể trông khá đơn giản, nhưng khi bước vào bên trong, nhiều người bất ngờ vì nội thất hiện đại, thậm chí mang phong cách loft giống các căn hộ ở trung tâm New York City. Ý tưởng này cũng mang lại một bài học thú vị, đôi khi giá trị của một ngôi nhà không nằm ở kích thước, mà nằm ở cách con người sáng tạo và tận dụng không gian sống. Nhà trên cây sang trọng. Khi nhắc đến nhà trên cây, nhiều người thường tưởng tượng đến một túp lều gỗ nhỏ, đơn giản và có phần tạm bợ. Nhưng tại Kruger National Park ở Nam Phi, khái niệm đó đã được nâng lên một đẳng cấp hoàn toàn khác. Ẩn mình giữa những tán cây lớn của khu bảo tồn thiên nhiên, các căn nhà trên cao này được thiết kế như những khu nghỉ dưỡng sang trọng giữa rừng hoang dã. Toàn bộ công trình được dựng trên hệ thống cột chắc chắn, kết nối bằng những lối đi gỗ uốn lượn. Từ xa nhìn lại, chúng giống như một ngôi làng nhỏ treo lơ lửng giữa rừng. Bên trong, không gian được thiết kế rộng rãi và ấm cúng. Những chiếc giường lớn, nội thất gỗ tự nhiên và cửa kính rộng mở ra khung cảnh thiên nhiên tạo nên cảm giác vừa sang trọng vừa gần gũi. Một số căn còn có bồn tắm jacuzzi ngoài trời, nơi du khách có thể thư giãn trong khi nhìn ngắm cảnh rừng rộng lớn phía trước. Điều đặc biệt nhất lại nằm ở trải nghiệm mỗi buổi sáng. Khi bước ra ban công để uống cà phê, bạn có thể bắt gặp những đàn ngựa vằn thong thả đi qua thảo nguyên, hoặc một vài con hươu cao cổ lặng lẽ kiếm ăn ở phía xa. Những khu nghỉ dưỡng sinh thái như vậy đang trở thành xu hướng du lịch mới. Chúng cho phép con người tận hưởng sự tiện nghi hiện đại, nhưng vẫn tôn trọng và hòa mình vào môi trường tự nhiên. Đôi khi, chỉ cần nâng ngôi nhà lên cao vài mét, bạn sẽ có được một góc nhìn hoàn toàn khác về thế giới. Thế giới vẫn còn vô số ý tưởng nhà ở kỳ lạ và sáng tạo khiến chúng ta phải ngạc nhiên. Nếu bạn thấy những công trình này thú vị,
Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những video khám phá độc đáo tiếp theo. Và hãy để lại bình luận trong tất cả những ngôi nhà vừa xem, bạn muốn trải nghiệm sống thử ở nơi nào nhất.